Bạn đã bao giờ tự hỏi liệu một hành động đơn giản như hít thở, điều mà chúng ta thực hiện hàng ngàn lần mỗi ngày mà không hề chú ý, lại có thể ẩn chứa sức mạnh siêu nhiên để thay đổi vận mệnh của bạn? Hơi thở, thứ tưởng chừng như tầm thường và dễ bị lãng quên, thực chất lại là một trong những bí mật vĩ đại nhất mà các bậc thầy Phật giáo đã khám phá ra từ hàng ngàn năm trước. Trong triết lý Phật giáo, hơi thở không chỉ là sự sống. Nó là cây cầu thiêng liêng nối liền hai thế giới vật chất đầy hỗn loạn mà chúng ta đang sống, và thế giới tâm linh sâu sắc, nơi chứa đựng sự tĩnh lặng và trí tuệ tối thượng. Hơi thở không chỉ giúp chúng ta duy trì sự sống, mà còn là con đường mở ra nguồn năng lượng tiềm ẩn bên trong mỗi con người, nguồn năng lượng có thể chuyển hóa mọi đau khổ thành bình an, mọi rối loạn thành tĩnh lặng. Bạn có từng cảm thấy bị đè nặng bởi áp lực công việc, những mối lo toan của cuộc sống, hay thậm chí là cảm giác mất kết nối với chính mình? Nếu có, bạn không đơn độc. Trong thế giới hiện đại đầy bận rộn này, rất nhiều người giống như bạn luôn tìm kiếm sự bình yên, nhưng lại không biết rằng câu trả lời đã ở ngay trong chính hơi thở của mình. Hãy dừng lại một chút, nhắm mắt lại, hít vào thật sâu và thở ra thật chậm. Bạn có cảm nhận được không? Một chút nhẹ nhàng, một chút thảnh thơi len lỏi trong tâm trí bạn. Điều kỳ diệu là chỉ với một hơi thở có ý thức, bạn đã bắt đầu hành trình quay về với chính mình. Chào mừng bạn đến với kênh Phật giáo và đời sống, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những bí mật sâu sắc nhất của hơi thở thiền định theo lời dạy của các bậc thầy Phật giáo cổ xưa. Video hôm nay không chỉ đơn thuần là một cuộc thảo luận, nó là một lời mời gọi, một cánh cửa dẫn lối bạn đến một thế giới mới, nơi bạn có thể tìm thấy sự cân bằng, sức mạnh và ý nghĩa thật sự trong từng nhịp thở. Hơi thở không phải là một hành động vô thức, đó là một nghệ thuật, một khoa học, và quan trọng nhất là một con đường tâm linh. Hãy cùng tôi khám phá hành trình kỳ diệu này để hiểu tại sao chỉ cần thay đổi cách bạn thở, bạn có thể thay đổi cả cuộc đời mình. Hơi thở là điều cơ bản nhất duy trì sự sống nhưng lại ít được chúng ta quan tâm. Thật kỳ lạ khi điều giữ chúng ta tồn tại từng giây phút trong cuộc đời lại thường bị lãng quên. Không phải trái tim, không phải bộ não, mà chính hơi thở, cây cầu nối liền sự sống và cái chết, lại nắm giữ một bí mật cổ xưa mà các bậc thầy Phật giáo đã gìn giữ qua hàng ngàn năm. Trên những đỉnh núi uy nghiêm của dãy Himalaya, nơi không gian tràn ngập sự tĩnh lặng thiêng liêng, các thiền sư đã tìm thấy một mối liên kết sâu sắc giữa hơi thở và nguồn sinh lực mà họ gọi là prana hay khí lực. Trong niềm tin của họ, hơi thở không chỉ là sự duy trì sự sống mà còn là chìa khóa dẫn đến những chân lý lớn lao hơn: sự giác ngộ, sự hòa hợp với vũ trụ và chính bản thân mình. Trong triết lý Phật giáo, hơi thở chính là biểu tượng của vô thường. Mỗi lần hít vào và thở ra là một lời nhắc nhở rằng sự sống là một chuỗi khoảnh khắc luôn thay đổi, không gì tồn tại mãi mãi. Đức Phật từng dạy rằng nhận thức về hơi thở là nhận thức về chính bản thân mình. Qua việc quan sát hơi thở, con người không chỉ cảm nhận được sự sống, mà còn nhìn thấy được bản chất thật của mình, một phần nhỏ trong dòng chảy vô tận của vũ trụ. Nếu chúng ta nhìn lại, nhiều nhân vật có tầm ảnh hưởng trên thế giới cũng từng nhấn mạnh tầm quan trọng của hơi thở trong việc kiểm soát tâm trí và cân bằng cuộc sống. Steve Jobs, một trong những nhà sáng tạo lớn nhất thế giới, đã dành phần lớn cuộc đời thực hành thiền và chú tâm đến hơi thở. Jobs tin rằng thiền định giúp ông nhận thức rõ hơn về hiện tại, xoa dịu những xáo trộn trong tâm trí và đưa ra những quyết định sáng suốt. Cũng giống như Steve Jobs, Oprah Winfrey, một biểu tượng quyền lực của truyền thông, thường nói về thiền định và hơi thở như cách để tìm lại sự bình yên nội tâm. Oprah từng chia sẻ rằng trong những giai đoạn căng thẳng nhất của cuộc đời, cô thường dành thời gian tĩnh lặng, hít thở sâu và buông bỏ những điều không còn hữu ích trong cuộc sống. Những nhân vật nổi tiếng này đã nhận ra rằng trong nhịp sống nhanh của thế giới hiện đại, hơi thở không chỉ là công cụ để duy trì sự sống, mà còn là phương tiện để tái kết nối với chính mình. Hơi thở trong triết lý Phật giáo không đơn thuần là một hành động sinh học mà còn là một biểu tượng tinh thần. Đối với các thiền sư, mỗi hơi thở là một bước đi trên con đường tìm đến sự tỉnh thức. Một trong những thực hành nổi tiếng nhất trong Phật giáo là Anapanasati, niệm hơi thở. Đây là phương pháp tập trung vào việc quan sát từng hơi thở, giúp tâm trí không bị phân tán và từ đó đạt được sự bình an nội tâm. Hãy thử hình dung một người đang lạc giữa những xáo trộn của cuộc sống hiện đại, công việc,
gia đình, xã hội. Nếu người đó chỉ dừng lại trong 1 phút, nhắm mắt và tập trung vào hơi thở, họ sẽ ngay lập tức cảm nhận được sự thay đổi, một cảm giác yên bình và cân bằng dần trở lại. Đây chính là sức mạnh mà hơi thở có thể mang lại. Một câu chuyện nổi tiếng về Mahatma Gandhi, người lãnh đạo cuộc đấu tranh giành độc lập cho Ấn Độ, có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sức mạnh của hơi thở. Gandhi thường đối mặt với những áp lực khổng lồ. Hàng triệu người trông chờ vào sự lãnh đạo của ông, trong khi ông phải đối diện với những khó khăn không ngừng từ chính quyền thực dân. Nhưng thay vì bị áp lực nhấn chìm, Gandhi đã sử dụng thiền định và kỹ thuật thở để giữ vững tâm trí. Ông từng nói rằng, trong những lúc tôi cảm thấy bị xô đẩy bởi thế giới, tôi quay về với hơi thở của mình. Chính hơi thở đã giúp tôi nhìn rõ sự thật và hành động với lòng từ bi. Nhờ thực hành này, Gandhi không chỉ làm chủ được cảm xúc mà còn truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên toàn thế giới. Hãy tự hỏi, bạn đã bao giờ thực sự chú ý đến hơi thở của mình chưa? Trong nhịp sống hối hả, chúng ta thường quên rằng hơi thở là sợi dây kết nối giữa cơ thể và tâm trí. Mỗi lần bạn thở sâu, bạn không chỉ đưa không khí vào phổi mà còn nạp vào mình một nguồn năng lượng tinh túy, giúp tái tạo cả thể chất và tinh thần. Tổng thống Barack Obama, người luôn giữ được sự điềm tĩnh và quyết đoán trong các bài phát biểu và các quyết định chính trị lớn, từng tiết lộ rằng ông dành thời gian tập trung vào hơi thở trước mỗi bài phát biểu quan trọng. Hơi thở không chỉ giúp ông bình tĩnh mà còn giúp ông hiện diện hoàn toàn trong khoảnh khắc, để truyền tải thông điệp với sự tự tin và sâu sắc. Trong các bài giảng của Đức Phật, hơi thở được mô tả như bản đồ dẫn lối tâm linh. Việc thực hành thiền qua hơi thở không chỉ giúp con người vượt qua những cảm xúc hỗn loạn mà còn dẫn dắt họ đến trạng thái tĩnh lặng tuyệt đối niết bàn. Đây không phải là điều dễ dàng đạt được, nhưng chính sự kiên trì quan sát hơi thở sẽ giúp tâm trí dần thoát khỏi sự xao động và đạt đến sự minh triết. Cuối cùng, hãy tưởng tượng bạn đang ngồi một mình trong một khu rừng yên tĩnh. Xung quanh bạn là tiếng chim hót và gió thổi qua tán cây. Khi bạn hít vào, bạn cảm nhận được sự tươi mới của không khí lấp đầy phổi mình. Khi thở ra, bạn buông bỏ những áp lực, lo âu của cuộc sống. Đây chính là món quà mà hơi thở mang lại, giúp bạn hiện diện trong từng khoảnh khắc và cảm nhận cuộc sống một cách trọn vẹn. Hơi thở không chỉ là sự sống, mà còn là con đường dẫn bạn đến bình an, sự kết nối với chính mình và với thế giới xung quanh. Hãy để hơi thở trở thành người bạn đồng hành của bạn, nhắc nhở bạn rằng, dù cuộc đời có vô thường đến đâu, từng nhịp thở vẫn là cơ hội để bạn tái tạo và làm mới chính mình. Trong triết lý Phật giáo, hơi thở không chỉ được coi là hành động tự nhiên để duy trì sự sống mà còn là công cụ mạnh mẽ để làm chủ bản thân. Các bậc thầy thiền định từ xưa đã nhấn mạnh rằng kiểm soát được hơi thở cũng chính là kiểm soát được tâm trí, cảm xúc và cuối cùng là chính cuộc đời mình. Điều này không chỉ dừng lại ở triết lý mà còn được thực hành như một kỷ luật nghiêm ngặt, mở ra tiềm năng siêu nhiên mà mỗi con người đều có thể đạt được. Khả năng phi thường của hơi thở. 1. Điều hòa cảm xúc. Một trong những sức mạnh rõ ràng nhất của việc kiểm soát hơi thở là khả năng điều hòa cảm xúc. Khi chúng ta đối mặt với căng thẳng, giận dữ hay lo âu, hơi thở thường trở nên ngắn và không đều, phản ánh trạng thái bất ổn của tâm trí. Tuy nhiên, chỉ cần tập trung vào việc hít thở sâu và đều đặn, bạn có thể xoa dịu những cảm xúc hỗn loạn. Ví dụ, trong những bài giảng của Đức Phật, Ngài đã dạy rằng khi cơn giận dữ xuất hiện, thay vì phản ứng ngay lập tức, hãy ngồi lại và tập trung vào hơi thở. Hơi thở không chỉ giúp làm dịu tâm trạng mà còn mang lại cho bạn sự sáng suốt để hành động một cách khôn ngoan hơn. Một minh chứng hiện đại là Barack Obama, cựu Tổng thống Mỹ, người thường đối mặt với áp lực khổng lồ từ các quyết định chính trị mang tính toàn cầu. Obama từng chia sẻ rằng ông sử dụng hơi thở sâu như một công cụ để kiểm soát cảm xúc trước những cuộc họp căng thẳng. Ông tin rằng việc tập trung vào hơi thở giúp mình luôn giữ được sự điềm tĩnh và cân bằng, ngay cả trong những tình huống khó khăn nhất. 2. Tăng cường tỉnh thức. Hơi thở có khả năng đưa tâm trí trở về hiện tại. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn vào dòng suy nghĩ miên man về quá khứ hoặc lo lắng về tương lai. Điều này khiến chúng ta mất đi sự tập trung và không thể hiện diện trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Tuy nhiên, khi chú ý đến từng nhịp thở, tâm trí của chúng ta sẽ được neo đậu, tránh xa khỏi những xao lãng. Một ví dụ tiêu biểu là Steve Jobs, người sáng lập Apple.
Người không chỉ là một thiên tài công nghệ mà còn là một người thực hành thiền định lâu năm. Jobs tin rằng việc tập trung vào hơi thở và thiền định hàng ngày giúp ông duy trì sự sáng tạo và đưa ra những quyết định mang tính cách mạng. Trong cuốn sách tiểu sử của mình, Jobs từng nói rằng thiền giúp ông nhìn thấy mọi vấn đề một cách rõ ràng và không bị cảm xúc chi phối. 3. Khai mở tâm linh. Bên cạnh lợi ích về cảm xúc và tâm trí, kiểm soát hơi thở còn được coi là cánh cửa mở ra những tiềm năng tâm linh. Trong Phật giáo, thiền định sâu qua việc kiểm soát hơi thở được cho là có thể dẫn đến trạng thái niết bàn, một sự tĩnh lặng vượt qua mọi lo âu và khổ đau của thế gian. Hơi thở không chỉ là công cụ để đạt đến sự bình an mà còn là phương tiện để tiếp cận những chân lý sâu sắc của cuộc sống. Các thiền sư cổ đại tin rằng hơi thở có thể dẫn dắt con người vượt qua giới hạn của cơ thể vật lý, kết nối với nguồn năng lượng vũ trụ và mở ra trí tuệ giác ngộ. Một câu chuyện được lưu truyền rộng rãi kể về một thiền sư sống trên dãy Himalaya. Ông đã dành cả đời mình để thực hành thiền định thông qua việc kiểm soát hơi thở. Một ngày nọ, ông ngồi thiền sâu đến mức cơ thể dường như bất động hoàn toàn trong nhiều tuần liền. Những người dân làng xung quanh nghĩ rằng ông đã qua đời. Nhưng khi họ chuẩn bị tổ chức nghi lễ tiễn đưa, thiền sư bỗng mở mắt và tỉnh dậy. Khi ông trở lại từ trạng thái thiền sâu, những người xung quanh nhận thấy một điều khác lạ. Ánh mắt ông chứa đựng một sự hiểu biết mà không ai có thể diễn tả bằng lời. Thiền sư chia sẻ rằng trong trạng thái đó, ông cảm nhận được sự kết nối với toàn bộ vũ trụ, vượt qua cả thời gian và không gian. Những kiến thức mà ông mang về sau thời gian thiền định sâu đã giúp ích rất nhiều cho cộng đồng, khiến họ tin rằng hơi thở thực sự là cánh cửa dẫn đến những tiềm năng siêu nhiên. Những câu chuyện như vậy nghe có vẻ siêu nhiên, nhưng khoa học hiện đại đang dần giải thích được những lợi ích của việc kiểm soát hơi thở. Nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng: 1. Hơi thở ảnh hưởng đến não bộ. Khi bạn hít thở sâu, lượng oxy cung cấp cho não tăng lên, giúp cải thiện sự tập trung và làm dịu cảm giác lo âu. 2. Tác động đến hệ thần kinh. Thở chậm và đều đặn kích hoạt hệ thần kinh phó giao cảm, giúp cơ thể thư giãn và giảm căng thẳng. 3. Khai thông năng lượng. Trong y học hiện đại, người ta tin rằng cơ thể con người có các luồng năng lượng sinh học bioplasmic energy, rất giống với các kênh năng lượng nadis mà Phật giáo đã mô tả từ hàng ngàn năm trước. Không chỉ các thiền sư hay các nhà lãnh đạo tinh thần, mà ngay cả những người đứng đầu thế giới hiện đại cũng nhận ra tầm quan trọng của việc kiểm soát hơi thở. Angela Merkel, cựu thủ tướng Đức, nổi tiếng với sự điềm tĩnh và khả năng lãnh đạo trong những thời điểm khủng hoảng. Merkel từng tiết lộ rằng trong những giai đoạn căng thẳng nhất, bà thường dừng lại, tập trung vào hơi thở để giữ tâm trí tỉnh táo và sáng suốt. Vậy làm thế nào để chúng ta áp dụng sức mạnh của hơi thở vào cuộc sống? Dưới đây là một số cách đơn giản. 1. Dừng lại khi căng thẳng. Khi đối mặt với áp lực, hãy dừng lại trong vài phút, tập trung vào hơi thở và cảm nhận sự thay đổi. 2. Tạo không gian cho tỉnh thức. Dành ít nhất 5-10 phút mỗi ngày để thực hành hít thở sâu, giúp tâm trí tái tạo năng lượng. 3. Kết nối với hiện tại. Trong các hoạt động hàng ngày như đi bộ, làm việc hay thậm chí nấu ăn, hãy chú ý đến nhịp thở của mình. Điều này sẽ giúp bạn sống chậm lại và tận hưởng khoảnh khắc hiện tại. Kiểm soát hơi thở không chỉ là cách để làm dịu cảm xúc hay tăng cường tập trung, mà còn là con đường để khai mở tiềm năng lớn lao trong mỗi con người. Hơi thở là người bạn đồng hành trung thành nhất, luôn bên bạn trong mọi khoảnh khắc, dẫn lối bạn đến sự bình an và giác ngộ. Hơi thở, một hành động tưởng chừng đơn giản, lại ẩn chứa sức mạnh to lớn mà các bậc thầy Phật giáo đã nhận thức từ hàng ngàn năm trước. Ngày nay, những phát hiện khoa học hiện đại dần khẳng định tính xác thực của những tri thức cổ xưa này. Từ tác động sinh lý đến ảnh hưởng tâm lý và năng lượng bên trong, hơi thở không chỉ là phương tiện duy trì sự sống mà còn là công cụ để đạt được sự cân bằng và bình an. 1. Hơi thở kích hoạt hệ thần kinh phó giao cảm. Hệ thần kinh phó giao cảm là bộ phận chịu trách nhiệm đưa cơ thể vào trạng thái thư giãn và phục hồi. Khi bạn hít thở sâu và đều đặn, hệ thần kinh phó giao cảm được kích hoạt, làm giảm các phản ứng căng thẳng, giảm nồng độ cortisol, hormone căng thẳng, giúp bạn cảm thấy bình tĩnh và thoải mái hơn. Ví dụ, Vladimir Putin, Tổng thống Nga, là một trong những nhà lãnh đạo nổi tiếng thế giới thường xuyên phải đối mặt với những áp lực chính trị và quân sự khổng lồ.
Dù nhiều ý kiến trái chiều về ông, không thể phủ nhận rằng ông luôn giữ được sự bình tĩnh trong các cuộc họp quan trọng. Một số chuyên gia tâm lý từng chỉ ra rằng Putin sử dụng kỹ thuật thở sâu để duy trì sự tập trung và cân bằng tinh thần trong những tình huống căng thẳng. Khi hệ thần kinh phó giao cảm được kích hoạt thông qua hơi thở, cơ thể bước vào trạng thái nghỉ ngơi và tiêu hóa, rest and digest, làm dịu các phản ứng căng thẳng và mang lại cảm giác thư thái. Đây chính là cách mà khoa học lý giải tại sao các bài tập thiền định dựa trên hơi thở có thể giúp giảm lo âu và cải thiện sức khỏe tâm thần. 2. Tăng cường oxy hóa. Hít thở đúng cách có tác động lớn đến việc cung cấp oxy cho cơ thể. Khi chúng ta thở sâu và chậm, phổi được mở rộng tối đa, cho phép máu hấp thụ nhiều oxy hơn và loại bỏ khí CO2 hiệu quả hơn. Oxy không chỉ cần thiết để duy trì sự sống mà còn giúp tái tạo tế bào, tăng cường sự minh mẫn và cải thiện chức năng của các cơ quan. Angela Merkel, cựu thủ tướng Đức, từng được biết đến như một trong những nhà lãnh đạo thông minh và quyết đoán nhất thế giới. Dù phải xử lý nhiều khủng hoảng chính trị và kinh tế toàn cầu, bà luôn giữ được sự sáng suốt trong các quyết định của mình. Một số nguồn tin cho biết bà thực hành các bài tập thở để cải thiện sự tập trung và tăng cường sức khỏe tinh thần. Điều này minh chứng cho tác dụng của oxy hóa trong việc duy trì sự minh mẫn của não bộ và khả năng lãnh đạo hiệu quả. Khi bạn thở sâu, lượng oxy đến các tế bào não tăng lên, giúp cải thiện chức năng não bộ, giảm cảm giác mệt mỏi và tăng cường khả năng sáng tạo. Đây cũng là lý do tại sao các nhà khoa học khuyến nghị các bài tập thở sâu trong môi trường làm việc căng thẳng. 3. Khai thông năng lượng. Trong triết lý Phật giáo, cơ thể con người được mô tả như một mạng lưới năng lượng với các kênh dẫn năng lượng gọi là nadis. Những kênh này được tin rằng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng năng lượng bên trong. Khi các kênh năng lượng bị chặn, cơ thể dễ dàng rơi vào trạng thái căng thẳng, mệt mỏi hoặc bệnh tật. Khoa học hiện đại cũng bắt đầu nhận ra rằng cơ thể con người là một hệ thống sinh học phức tạp với các dòng năng lượng điện sinh học. Các nghiên cứu cho thấy rằng hơi thở có thể tác động đến các trường điện sinh học này, giúp cân bằng và cải thiện chức năng của cơ thể. Elon Musk, nhà sáng lập Tesla và SpaceX, là ví dụ điển hình cho việc làm chủ năng lượng cá nhân để duy trì hiệu suất cao trong công việc. Dù phải quản lý nhiều dự án lớn cùng lúc, Musk từng chia sẻ rằng ông dành thời gian thực hành các bài tập thở ngắn gọn để tái tạo năng lượng và duy trì sự tập trung. Điều này cho thấy việc khai thông năng lượng thông qua hơi thở không chỉ áp dụng trong lĩnh vực tâm linh mà còn rất hữu ích trong thế giới kinh doanh. Mối liên kết giữa hơi thở và tâm trí. Bạn có nhận ra rằng khi căng thẳng, hơi thở của chúng ta trở nên nông và không đều. Đây là phản ứng tự nhiên của cơ thể đối với các tình huống nguy hiểm hoặc căng thẳng. Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa với việc tâm trí dễ dàng bị mất cân bằng, dẫn đến cảm giác lo âu và mất kiểm soát. Ngược lại, khi bạn tập trung vào việc hít thở sâu và chậm rãi, cơ thể và tâm trí sẽ dần trở lại trạng thái cân bằng. Điều này được chứng minh qua nhiều nghiên cứu về mối quan hệ giữa hơi thở và hệ thần kinh trung ương. Khi thở sâu, nhịp tim chậm lại, huyết áp giảm và cảm giác thư thái xuất hiện, giúp bạn đối mặt với mọi vấn đề một cách sáng suốt hơn. Ví dụ, Jacinda Ardern, cựu thủ tướng New Zealand, được biết đến với phong cách lãnh đạo đầy cảm hứng và sự bình tĩnh trong mọi tình huống, bao gồm cả đại dịch COVID-19. Ardern đã nhiều lần chia sẻ về tầm quan trọng của việc giữ sự cân bằng tinh thần thông qua các bài tập thở và thiền định. Những phương pháp này giúp bà duy trì sự điềm tĩnh và đưa ra những quyết định quan trọng một cách tự tin. Khoa học và tâm linh, hai thế giới giao thoa. Các bậc thầy Phật giáo từ lâu đã nhấn mạnh rằng hơi thở là cây cầu nối liền giữa thế giới vật chất và tinh thần. Ngày nay, khoa học hiện đại đã phần nào lý giải được những chân lý đó bằng ngôn ngữ khoa học. Các phát hiện về hệ thần kinh, quá trình oxy hóa và năng lượng sinh học đã củng cố thêm niềm tin rằng hơi thở không chỉ là một hành động vật lý mà còn mang lại sự chuyển hóa tinh thần sâu sắc. Ví dụ, Dalai Lama, nhà lãnh đạo tinh thần của Phật giáo Tây Tạng, đã nhiều lần hợp tác với các nhà khoa học để nghiên cứu về tác động của thiền định và hơi thở đối với não bộ. Những nghiên cứu này không chỉ chứng minh tác dụng tích cực của hơi thở đối với sức khỏe mà còn mở ra cánh cửa để hiểu sâu hơn về sự liên kết giữa khoa học và tâm linh. Hơi thở là một phần không thể thiếu trong cuộc sống, không chỉ giúp duy trì sự sống mà còn là công cụ mạnh mẽ để cân bằng tâm trí.
cải thiện sức khỏe và khai mở năng lượng tiềm ẩn. Nhờ sự giao thoa giữa trí tuệ cổ đại và khoa học hiện đại, chúng ta có thêm cơ hội để khám phá sức mạnh kỳ diệu của hơi thở trong việc làm chủ bản thân và đối mặt với những thách thức của cuộc sống. Hướng dẫn thực hành kiểm soát hơi thở. Việc thực hành kiểm soát hơi thở không chỉ mang lại lợi ích về thể chất, mà còn giúp chúng ta đạt được sự cân bằng về tinh thần, cảm xúc và tâm linh. Dưới đây là hướng dẫn chi tiết các bước tập luyện kiểm soát hơi thở, cùng với những lợi ích và ví dụ thực tế từ cuộc sống hiện đại để minh họa sức mạnh của phương pháp này. Các bước tập luyện hơi thở. 1. Tìm một không gian yên tĩnh. Việc thực hành kiểm soát hơi thở đòi hỏi một không gian tĩnh lặng, không bị xao lãng bởi tiếng ồn hoặc các tác nhân bên ngoài. Điều này giúp bạn tập trung hoàn toàn vào nhịp thở của mình và cảm nhận sự kết nối giữa cơ thể và tâm trí. Ví dụ, Bill Gates, người sáng lập Microsoft, thường dành thời gian mỗi ngày để ngắt kết nối khỏi thế giới công nghệ và tập trung vào bản thân trong một không gian tĩnh lặng. Gates đã chia sẻ rằng những khoảnh khắc này giúp ông tái tạo năng lượng và duy trì sự sáng suốt trong công việc. Hãy chọn một căn phòng yên tĩnh, một góc trong vườn hoặc bất kỳ nơi nào bạn cảm thấy an toàn và thoải mái để thực hành. 2. Tư thế đúng. Tư thế ngồi đóng vai trò quan trọng trong việc kiểm soát hơi thở. Hãy ngồi thẳng lưng, giữ cho cột sống như một đường thẳng nối liền giữa trời và đất. Để chân thoải mái, có thể ngồi trên thảm hoặc ghế, miễn là bạn cảm thấy vững chãi và ổn định. Ví dụ từ thực tế, Indra Nooyi, cựu CEO của PepsiCo, từng tiết lộ rằng bà duy trì một thói quen thiền định và thở sâu mỗi sáng với tư thế ngồi thẳng lưng. Điều này giúp bà bắt đầu ngày mới với sự tỉnh táo và tập trung cao độ. Điều rất cần thiết cho một nhà lãnh đạo cấp cao phải đối mặt với những quyết định quan trọng. Khi bạn duy trì tư thế đúng, các luồng năng lượng trong cơ thể được lưu thông dễ dàng hơn, giúp bạn cảm nhận sự cân bằng và hòa hợp giữa thân và tâm. 3. Thở bằng cơ hoành. Thở bằng cơ hoành là phương pháp thở tự nhiên mà trẻ sơ sinh thực hiện một cách tự động. Tuy nhiên, khi lớn lên, chúng ta thường quên mất cách thở này và thay vào đó là kiểu thở nông, chỉ sử dụng phần ngực. Cách thực hiện: hít sâu qua mũi, để bụng phồng lên như một quả bóng. Thở ra từ từ qua miệng, cảm nhận bụng xẹp xuống. Lặp lại chu kỳ này trong khoảng 5-10 phút mỗi ngày. Jeff Bezos, nhà sáng lập Amazon, nổi tiếng với khả năng quản lý thời gian và sự tập trung tuyệt vời. Bezos từng áp dụng các bài tập thở sâu để giảm áp lực từ việc điều hành một trong những công ty lớn nhất thế giới. Kỹ thuật thở bằng cơ hoành giúp ông giữ được sự bình tĩnh trong các cuộc họp căng thẳng và đưa ra những quyết định sáng suốt. Lợi ích của thở bằng cơ hoành không chỉ nằm ở việc tăng cường lượng oxy cung cấp cho cơ thể mà còn giúp thư giãn hệ thần kinh, giảm căng thẳng và cải thiện chức năng phổi. 4. Thở luân phiên qua mũi, Nadi Godhana. Nadi Godhana, hay còn gọi là kỹ thuật thở luân phiên qua mũi, là một phương pháp giúp khai thông các kênh năng lượng trong cơ thể và cân bằng năng lượng nam nữ hay logic trực giác. Cách thực hiện: 1. Bịt lỗ mũi phải bằng ngón tay cái và hít vào qua lỗ mũi trái. 2. Bịt lỗ mũi trái bằng ngón áp út và thở ra qua lỗ mũi phải. 3. Tiếp tục hít vào qua lỗ mũi phải và thở ra qua lỗ mũi trái. 4. Lặp lại chu kỳ này từ 5-10 phút. Satya Nadella, CEO của Microsoft, từng chia sẻ về việc áp dụng các kỹ thuật thở để duy trì sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân. Nadella cho rằng những bài tập như Nadi Godhana giúp cải thiện khả năng tập trung và đưa ra quyết định tốt hơn trong vai trò lãnh đạo. Lợi ích của các kỹ thuật kiểm soát hơi thở: 1. Giảm căng thẳng. Khi thực hành các bài tập thở sâu và có ý thức, cơ thể bạn sẽ giải phóng căng thẳng tích tụ. Điều này không chỉ làm dịu tâm trí mà còn cải thiện sức khỏe tổng thể. Tim Cook, CEO của Apple, dù phải đối mặt với áp lực lớn trong ngành công nghệ, luôn duy trì một thái độ bình tĩnh nhờ việc thực hành các bài tập thở mỗi sáng. 2. Mở ra các dòng năng lượng. Các bài tập thở như Nadi Godhana giúp khai thông các kênh năng lượng trong cơ thể. Khi năng lượng lưu thông tự do, bạn sẽ cảm thấy cơ thể và tâm trí đồng bộ, đồng thời tăng cường sự kết nối với bản thân. 3. Tăng sự tỉnh thức. Hơi thở giúp bạn sống trong hiện tại, tránh khỏi những xao lãng từ quá khứ hay lo âu về tương lai. Khi tập trung vào hơi thở, bạn sẽ cảm thấy hiện hữu trọn vẹn hơn trong từng khoảnh khắc.
Một ví dụ điển hình về sức mạnh của hơi thở là Narendra Modi, Thủ tướng Ấn Độ. Modi là một người thực hành yoga và thiền định lâu năm, đặc biệt chú trọng đến hơi thở. Trong một bài phỏng vấn, ông từng nói rằng việc kiểm soát hơi thở không chỉ giúp ông giữ được sự tỉnh táo trong các cuộc họp quan trọng mà còn mang lại sự kết nối sâu sắc với chính bản thân mình. Ứng dụng vào cuộc sống. Để các bài tập thở trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày, bạn cần thực hành một cách nhất quán. Hãy bắt đầu với 50 phút mỗi ngày và tăng dần thời gian khi bạn cảm thấy quen thuộc. Thực hành đều đặn sẽ mang lại những thay đổi đáng kể cho cả thể chất lẫn tinh thần. Các bài tập kiểm soát hơi thở không chỉ giúp giảm căng thẳng, cải thiện sức khỏe mà còn là con đường dẫn đến sự cân bằng và bình an nội tại. Đây chính là món quà quý giá mà bạn có thể trao tặng cho chính mình mỗi ngày. Hơi thở không đơn thuần là một hoạt động sinh học mà còn là công cụ giúp chúng ta sống ý nghĩa hơn. Khi bạn biết tận dụng hơi thở như một phương tiện để kết nối với chính mình, mọi hoạt động trong ngày, từ làm việc đến nghỉ ngơi, đều trở nên trọn vẹn. Hãy hình dung, mỗi khoảnh khắc trôi qua, nếu được đồng hành cùng hơi thở, bạn sẽ cảm nhận cuộc sống một cách sâu sắc, thay vì chỉ tồn tại một cách hời hợt. 1. Đối mặt với căng thẳng. Cuộc sống hiện đại mang lại vô số áp lực, từ công việc, gia đình cho đến các mối quan hệ xã hội. Những lúc căng thẳng, nhịp thở thường trở nên gấp gáp và không đều, phản ánh sự bất an bên trong tâm trí. Để lấy lại sự bình tĩnh, hãy dừng mọi việc đang làm, nhắm mắt lại và thực hành một vài hơi thở sâu. Cách thực hiện: hít sâu qua mũi, đếm đến 4. Giữ hơi thở trong 2 giây. Thở ra từ từ qua miệng, đếm đến 4. Cristiano Ronaldo, siêu sao bóng đá thế giới, từng chia sẻ rằng anh áp dụng kỹ thuật thở sâu trước mỗi trận đấu quan trọng. Điều này giúp anh giảm áp lực, làm dịu tâm trí và tập trung toàn bộ năng lượng vào trận đấu. Lợi ích của việc thở sâu trong những thời điểm căng thẳng không chỉ giúp bạn bình tĩnh hơn, mà còn tránh được những phản ứng bốc đồng không cần thiết. 2. Tăng sự tập trung. Sự tập trung là yếu tố then chốt để đạt được hiệu suất cao trong công việc và cuộc sống. Tuy nhiên, trong một thế giới đầy dẫy sự sao lãng, tâm trí con người thường bị cuốn vào những lo âu hoặc suy nghĩ không cần thiết. Bằng cách tập trung vào hơi thở trước khi bắt đầu công việc, bạn có thể cải thiện khả năng tập trung và sáng tạo. Cách thực hiện: ngồi yên, hít thở sâu và chậm rãi trong 3-5 phút. Chú ý đến cảm giác không khí đi vào và rời khỏi cơ thể. Tập trung vào nhịp thở và cảm nhận sự hiện diện của chính mình. Jeff Weiner, cựu CEO của LinkedIn, thường thực hành thiền và thở trước khi tham dự các cuộc họp lớn. Weiner tin rằng thở sâu không chỉ giúp ông điều chỉnh cảm xúc mà còn tăng cường khả năng ra quyết định, đồng thời tạo ra môi trường làm việc hòa hợp hơn cho đội ngũ của mình. Kỹ thuật này không chỉ hiệu quả đối với các nhà lãnh đạo mà còn phù hợp với bất kỳ ai muốn cải thiện hiệu suất làm việc và sự sáng tạo trong cuộc sống hàng ngày. 3. Sống trong hiện tại. Sự bận rộn của cuộc sống hiện đại thường khiến con người mất kết nối với thực tại. Chúng ta hoặc bị mắc kẹt trong quá khứ hoặc lo lắng về tương lai. Tuy nhiên, khi bạn tập trung vào hơi thở, tâm trí bạn sẽ tự động được kéo về hiện tại. Hơi thở đóng vai trò như một mỏ neo, giữ bạn ở lại với giây phút hiện tại và tận hưởng nó một cách trọn vẹn. Cách thực hiện: khi làm bất cứ việc gì, từ uống nước, đi bộ đến nấu ăn, hãy chú ý đến nhịp thở của mình. Cảm nhận từng hơi thở, từng động tác bạn thực hiện và để ý đến những cảm giác xung quanh. Emma Watson, nữ diễn viên và nhà hoạt động nhân quyền nổi tiếng, từng nói rằng cô thực hành thiền và chú ý đến hơi thở để giữ cho mình sống trong hiện tại, bất kể lịch trình bận rộn. Điều này giúp cô giảm bớt căng thẳng và tận hưởng từng giây phút quý giá trong cuộc sống. Khi bạn đồng hành cùng hơi thở, những công việc nhỏ nhặt cũng trở nên ý nghĩa hơn, và bạn học cách sống chậm lại, không bị cuốn vào vòng xoáy của những suy nghĩ vô nghĩa. Câu chuyện của một doanh nhân trẻ tên David, người từng cảm thấy mất kiểm soát cuộc sống, là minh chứng rõ ràng về sức mạnh của hơi thở. David điều hành một công ty khởi nghiệp ở thung lũng Silicon, nhưng áp lực từ công việc, tài chính và gia đình khiến anh rơi vào trạng thái kiệt quệ cả về thể chất lẫn tinh thần. Một ngày nọ, khi tham gia một khóa học thiền, David được hướng dẫn thực hành hơi thở sâu mỗi sáng. Ban đầu, anh nghi ngờ hiệu quả của phương pháp này, nhưng sau một tuần kiên trì, anh bắt đầu nhận thấy sự thay đổi rõ rệt.
anh cảm thấy bình tĩnh hơn, khả năng ra quyết định sáng suốt hơn, và mối quan hệ với gia đình cũng trở nên hài hòa hơn. David nhận ra rằng hơi thở không chỉ là công cụ giúp anh giảm căng thẳng mà còn mang lại sự rõ ràng và cân bằng trong cuộc sống. Hiện tại, anh duy trì thói quen này hàng ngày và chia sẻ rằng đây là một trong những quyết định tốt nhất anh từng thực hiện để chăm sóc bản thân. Ứng dụng vào cuộc sống thường ngày. 1. Khi làm việc, trước khi bắt đầu một ngày làm việc hoặc tham gia vào một nhiệm vụ quan trọng, hãy dành 5 phút để tập trung vào hơi thở. Điều này giúp bạn xóa tan căng thẳng và cải thiện khả năng tập trung. 2. Khi gặp áp lực, trong những khoảnh khắc căng thẳng, hãy nhắm mắt lại, hít thở sâu và cảm nhận cơ thể thư giãn. Hơi thở sẽ giúp bạn tìm lại sự cân bằng và kiểm soát cảm xúc. 3. Khi đi bộ hoặc tập thể dục, thay vì để tâm trí lang thang, hãy kết nối nhịp thở với từng bước đi hoặc động tác tập luyện. Điều này không chỉ tăng hiệu quả của bài tập mà còn giúp bạn cảm nhận sâu sắc hơn về cơ thể mình. 4. Khi nghỉ ngơi, trước khi đi ngủ, hãy thực hiện một bài tập thở nhẹ nhàng. Điều này giúp cơ thể thư giãn hoàn toàn và đưa bạn vào giấc ngủ sâu hơn. Tác động tích cực của hơi thở trong cuộc sống. Hơi thở, tuy là hành động đơn giản, nhưng lại mang đến những tác động tích cực sâu sắc trong cuộc sống hàng ngày. Nó giúp bạn đối mặt với áp lực, cải thiện hiệu suất làm việc và sống ý nghĩa hơn. Khi bạn biết cách đồng hành cùng hơi thở, mọi khía cạnh trong cuộc sống từ công việc, các mối quan hệ cho đến sức khỏe đều trở nên hài hòa và cân bằng hơn. Hãy để hơi thở trở thành người bạn đồng hành, giúp bạn khám phá và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc của cuộc đời mình. Hơi thở không chỉ là nguồn sống mà còn là cầu nối giữa con người và sự giác ngộ, giữa hiện tại và những chân lý sâu xa của cuộc đời. Trong kinh điển Phật giáo, rất nhiều câu chuyện minh họa cho sức mạnh của việc làm chủ hơi thở, không chỉ để vượt qua khó khăn mà còn để đạt được trạng thái tỉnh thức cao nhất. Dưới đây, chúng ta sẽ phân tích một số câu chuyện tiêu biểu, đi sâu vào bài học rút ra từ những trải nghiệm của họ và liên hệ đến những con người nổi tiếng đương đại. Trong một câu chuyện được ghi lại trong kinh điển, có một nhà sư lữ hành thường đi qua các vùng đất hoang vắng, nơi mà bóng tối và những âm thanh ghê rợn của rừng rậm thường làm nảy sinh nỗi sợ hãi. Một lần, khi bị vây quanh bởi những tiếng động không rõ nguồn gốc, ông cảm thấy nỗi sợ xâm chiếm cả tâm trí. Thay vì chạy trốn, nhà sư dừng lại, nhắm mắt và tập trung vào hơi thở của mình. Ông hít sâu, thở chậm rãi, cảm nhận từng nhịp điệu của hơi thở đi vào và rời khỏi cơ thể. Sau vài phút, nỗi sợ hãi tan biến, nhường chỗ cho sự bình tĩnh và một trạng thái nhận thức rõ ràng. Nhà sư nhận ra rằng nỗi sợ chỉ là một tạo vật của tâm trí, và khi tâm trí lặng yên, không điều gì có thể làm lay chuyển ông. Bài học rút ra: hơi thở không chỉ giúp làm dịu cảm xúc mà còn là công cụ để đối diện và vượt qua những thử thách lớn nhất trong tâm trí chúng ta. Nó kết nối chúng ta với sự thật rằng mọi thứ, bao gồm cả nỗi sợ, chỉ là những hiện tượng thoáng qua. Một ví dụ gần gũi hơn từ thời hiện đại là câu chuyện của Nelson Mandela, nhà lãnh đạo vĩ đại của Nam Phi. Trong 27 năm bị giam cầm tại nhà tù Robben Island, Mandela phải đối mặt với sự cô lập, áp bức và những điều kiện sống khắc nghiệt. Tuy nhiên, ông vẫn giữ được sự điềm tĩnh và tinh thần không thể lay chuyển. Mandela từng chia sẻ rằng, một trong những phương pháp giúp ông vượt qua những ngày dài trong tù là tập trung vào hơi thở của mình. Ông dành thời gian mỗi ngày để thực hành hít thở sâu, điều hòa tâm trí và cảm nhận sự tự do trong chính cơ thể mình, bất chấp sự tù túng về thể chất. Hơi thở trở thành công cụ để ông giữ vững niềm tin, sự kiên định và một tâm trí minh mẫn, dẫn dắt ông trở thành biểu tượng của hòa bình và tự do sau này. Bài học rút ra: hơi thở là một phương tiện để tìm lại tự do nội tâm, ngay cả trong những hoàn cảnh ngặt nghèo nhất. Nó cho phép chúng ta duy trì sự tự chủ và kết nối với bản thân, bất kể những áp lực từ bên ngoài. Trong lịch sử Phật giáo Tây Tạng, có một câu chuyện về một thiền sư trẻ tên là Milarepa. Ông từng trải qua một cuộc sống đầy khổ đau trước khi tìm đến Phật Pháp. Milarepa dành nhiều năm trong một hang động, chỉ thực hành thiền định và tập trung vào hơi thở. Qua từng nhịp thở, ông cảm nhận được sự liên kết với vũ trụ, nhận ra bản chất vô thường của thế giới và sự thật tối thượng về chính mình. Sau nhiều năm thực hành, Milarepa không chỉ đạt được trạng thái giác ngộ mà còn trở thành một trong những vị thánh nổi tiếng nhất trong Phật giáo Tây Tạng.
Câu chuyện của ông nhấn mạnh rằng việc làm chủ hơi thở không chỉ giúp chuyển hóa đau khổ mà còn mở ra cánh cửa đến trí tuệ và sự tự do tâm linh. Bài học rút ra, hơi thở, khi được thực hành một cách sâu sắc, có thể là chìa khóa để vượt qua đau khổ và đạt được sự giác ngộ, đưa con người đến với những tầng sâu thẳm nhất của sự thật. Trong chính trường, nơi áp lực luôn ở mức cao nhất, hơi thở cũng là một công cụ hữu ích để duy trì sự bình tĩnh và ra quyết định sáng suốt. Angela Merkel, cựu thủ tướng Đức, nổi tiếng với sự điềm tĩnh và khả năng đối phó với những tình huống khủng hoảng, từng tiết lộ rằng bà sử dụng các bài tập thở để lấy lại sự tập trung trong các cuộc họp quan trọng. Trong cuộc khủng hoảng nợ châu Âu, khi mọi ánh mắt đều đổ dồn vào Merkel để chờ đợi giải pháp, bà đã giữ được sự tỉnh táo và đưa ra những quyết định có tính chiến lược, giúp ổn định tình hình tài chính của khu vực. Hơi thở không chỉ là phương tiện giúp bà giữ vững tâm lý mà còn là công cụ để duy trì khả năng lãnh đạo trong những thời điểm khó khăn nhất. Bài học rút ra, hơi thở không chỉ dành cho các thiền sư hay nhà tu hành, mà còn là công cụ quan trọng giúp các nhà lãnh đạo giữ được sự tỉnh táo và sáng suốt trong những tình huống đầy thách thức. Leonardo da Vinci, người được coi là thiên tài toàn diện nhất trong lịch sử, từng khẳng định rằng hơi thở là chìa khóa để kết nối với nguồn cảm hứng sáng tạo. Khi phải đối mặt với những bức tranh dang dở hay các phát minh phức tạp, Da Vinci thường rời khỏi công việc và dành thời gian để hít thở sâu. Những khoảnh khắc tĩnh lặng đó không chỉ giúp ông thư giãn mà còn mở ra những ý tưởng mới mẻ, những góc nhìn khác biệt, từ đó tạo nên những kiệt tác trường tồn với thời gian. Bài học rút ra, hơi thở không chỉ giúp cân bằng tâm trí mà còn kích thích khả năng sáng tạo, là nguồn lực để khai mở những ý tưởng lớn lao. Từ nhà sư Phật giáo đến những nhà lãnh đạo vĩ đại và thiên tài sáng tạo, tất cả đều chứng minh rằng hơi thở là một công cụ mạnh mẽ để đối mặt với khó khăn, khám phá bản thân và kết nối với chân lý sâu sắc. Những bài học rút ra bao gồm: 1. Làm dịu tâm trí. Hơi thở là phương tiện đơn giản nhưng hiệu quả nhất để vượt qua những cảm xúc tiêu cực như sợ hãi, căng thẳng và lo âu. 2. Duy trì sự tỉnh táo. Trong những tình huống đòi hỏi sự tập trung và sáng suốt, hơi thở đóng vai trò như một nút reset cho tâm trí. 3. Kết nối với sự thật. Khi tập trung vào hơi thở, con người nhận ra sự kết nối giữa bản thân và thế giới xung quanh, rằng mọi thứ đều liên quan mật thiết với nhau. Hơi thở không chỉ là công cụ để duy trì sự sống mà còn là cánh cửa dẫn đến sự giác ngộ và trí tuệ. Dù bạn là một nhà sư, một nhà lãnh đạo hay một người bình thường, việc thực hành kiểm soát hơi thở có thể mang lại những thay đổi sâu sắc trong cuộc sống. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình khám phá sâu sắc về sức mạnh tiềm ẩn trong từng hơi thở. Nhưng đây không phải là điểm kết thúc. Trên thực tế, đây mới chỉ là khởi đầu cho một cách sống mới, một con đường dẫn đến sự bình yên và sự kết nối sâu sắc với bản thân. Hãy nhớ rằng, hơi thở không chỉ là công cụ để duy trì sự sống, mà còn là người bạn đồng hành trung thành nhất của bạn. Nó luôn ở đó, âm thầm giúp bạn vượt qua những giây phút khó khăn nhất, kết nối bạn với những khoảnh khắc hiện tại và đưa bạn đến trạng thái tĩnh lặng, an yên mà bất cứ ai cũng đang tìm kiếm. Mỗi lần bạn hít vào và thở ra, hãy để hơi thở nhắc nhở bạn về sự kỳ diệu của hiện tại. Đừng vội vàng, đừng cố gắng kiểm soát mọi thứ trong cuộc đời. Hãy để hơi thở dẫn lối, chỉ cho bạn thấy rằng sự bình yên không phải là điều bạn phải tìm kiếm bên ngoài, nó đã luôn nằm sẵn trong bạn, chờ được đánh thức. Nếu những gì bạn vừa nghe khiến bạn cảm thấy được truyền cảm hứng, hãy dành một chút thời gian để chia sẻ video này với những người bạn yêu thương, nhấn thích và đăng ký kênh Phật giáo và đời sống để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những trí tuệ sâu sắc từ lời dạy của Đức Phật và cách áp dụng chúng vào cuộc sống hiện đại. Hơi thở là một món quà quý giá mà vũ trụ đã ban tặng cho mỗi người. Hãy sử dụng món quà này một cách khôn ngoan. Bất cứ khi nào bạn cảm thấy lạc lối, hãy quay về với hơi thở. Bất cứ khi nào bạn cảm thấy căng thẳng, hãy để hơi thở làm dịu tâm trí bạn. Và bất cứ khi nào bạn cảm thấy mất kết nối với chính mình, hãy nhớ rằng chỉ cần một hơi thở có ý thức, bạn đã đặt chân lên con đường dẫn đến sự giác ngộ. Hãy hít vào thật sâu, thở ra thật chậm và cảm nhận sự chuyển hóa đang bắt đầu bên trong bạn. Ngay lúc này, chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành cùng bạn trên hành trình này. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.